Xin chào 500 anh em đã quay trở lại với kênh của tôi. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục tới với hành trình chinh phục các giải đấu, thống nhất thiên hạ. Như đã nói ở cuối clip trước thì tôi sẽ chiêu mộ thêm các nhân tài để phục vụ cho câu lạc bộ Asean All Star. Người đầu tiên mà tôi chiêu mộ được đó là Hae, người Hà Lan bay nhưng gốc Indonesia Anh. Thanh niên này chơi ở vị trí tiền vệ phòng ngự. Vị trí này tôi không ưa chuộng lắm nên chắc mua về để lao ghế cho Đoàn Văn Hậu thôi hẹ. Sau đó tôi điên cuồng đi tìm kiếm các nhân tài thuộc khu vực châu Á. Tìm nữa tìm mãi thì cuối cùng tôi gặp khứa này của bà Letty nhưng còn quá non nên tôi bỏ qua. Mua khứa này về thì tôi thà mua anh Long còn hơn. Cuối cùng tôi cũng tìm được một con hàng khá ông sở kê của Úc Bịt, tuy hơi yếu nhưng tiền vệ cánh trái tôi cũng đang hơi ít nên tôi xúc luôn. Thế là tôi cũng hết ngân sách để chiêu mộ thêm cầu thủ châu Á. Chỉ tiếc là Son Heung-min, Tomiyasu và Mitoma vẫn lẩn trốn đâu đó chưa về hội quân cùng câu lạc bộ. Trận đấu tiếp theo chúng tôi gặp đội bóng vô danh đó là Ghana. Như đã nói thì trận này chỉ cần giành chiến thắng là 100% đi tiếp ở giải C1 này. Cái khứa Zenit trận trước cố tình ra sân sớm để được gặp Yumi Kami nhưng thua nên cũng không có cơ hội gặp thần tượng. Mà cũng vì lý do đấy nên tôi đánh gãy chân khứa này rồi hẹ giờ cho khứa một mòn ghế dự bị thì thôi. Vỗ tay, vỗ tay, vỗ tay. Tôi suy nghĩ một hồi lâu và quyết định thay dồn dích vào sân thay cho Zenit. Đây là siêu dự bị của tôi đó nha. Và thấy vài trận gần đây vía của khứa dài ơn đen quá nên tôi đã trao cơ hội cho thủ môn người Philippines là Etherzic có nhiều năm kinh nghiệm chinh chiến ở ngoại hạng Anh ra sân bắt chính. Mong là rửa được vía thua và hòa của khứa dài ơn kia. Trận này tương đối dễ nên chúng tôi đã giành chiến thắng nhưng do tiền đạo toàn là gỗ hiếm nên chỉ thắng có 1-0 thôi. Như vậy là đội bóng của tôi đã vượt qua được vòng bảng của cúp C1. Vậy thì giờ chuyên tâm vào giải đấu chính thức khi ở đó chúng tôi vẫn đang có thành tích rất bết bát. Trận đầu tới chúng tôi phải hành quân tới Chelsea. Nếu xét theo phong độ hiện tại của Chelsea khi chỉ đứng thứ 13 trên bảng xếp hạng thì chúng tôi hoàn toàn có thể giành chiến thắng. Mà không phải là có thể nữa mà là bắt buộc giành chiến thắng để nuôi hy vọng vô địch. Kim Min Jae là sự vắng mặt đáng tiếc nhất khi anh đang phải nhận án treo giò. Khó khăn lại chồng chất khó khăn. Đến giờ phút này tôi đành túng mắc gai phiên bản châu Á ra sân. Mong là khứa này không bịp như mấy anh đồng đội ấu. Lần này tôi cũng đặt niềm tin vào Kamada khi cho anh ra sân ngay từ đầu, mong là sẽ không báo. Ngay phút thứ 13 đội tôi được hưởng một quả đá phạt sát với vòng 16m50 và tôi đã giao trọng trách đá phạt cho Gia Càn Bát. Không phụ lòng tin tưởng của tôi, Gia Càn Bát đã cất một đường bóng cong hơn Ngọc Trinh vào trong và người tôi tin tưởng cho đá chính trận này là Kamada đã bật cao lên để đánh đầu ghi bàn khai thông thế bế tắc cho Asean All Star. Giây phút ấy tôi cảm thấy mình chỉ thua Gia Cát Lượng mỗi cái quạt hẹ. Thôi, mày đừng có bốc phét, mày đừng có mồm điêu đi. Sau đó hai đội liên tục tranh chấp bóng quyết liệt ở phần giữa sân mà không bên nào tạo ra cơ hội đáng kể. Cho tới nửa cuối của hiệp 1 trong một pha phối hợp rất hay của các tiền đạo đội tôi thì Gia Càn Bát đã có cơ hội đối mặt với thủ môn và tung ra một cú dứt điểm hiểm hóc nâng tỷ số lên 2-0. Ngay sau cú giao bóng của đội bạn thì đội tôi nhanh chóng cướp lại bóng và tung ra vài đường chuyền cơ bản để đánh bại hàng thủ dựa dã của Chelsea ghi bàn thắng thứ 3 ngay trong hiệp 1. Ui giời ơi, dê máy lồ địt mẹ, với thằng ốt con này địt mẹ mày tuổi lô. Có lẽ Chelsea đã vỡ trận, thời tới cản không kịp anh em ơi.
Hiệp 2 bắt đầu với pha giao bóng của Chelsea và họ cũng có cơ hội tấn công đầu tiên nhưng bất thành vì hàng thủ của tôi chơi quá đỉnh hi hi. Mãi sang phút thứ 82 của trận đấu, sau pha phạm lỗi trong vòng cấm của hậu vệ Chelsea thì đội tôi đã được hưởng của penalty và đây là cơ hội cực tốt để nâng tỷ số lên 4-0. Quá dễ dàng cho Taremi để ghi bàn thắng thứ tư cho anh Sean Onstata. Ngay sau bàn thua thứ tư thì Chelsea hoàn toàn sụp đổ và họ còn phải nhận thêm 2 bàn thua nữa chỉ trong vài phút cuối trận ngắn ngủi. Cuối cùng bọn tôi ra về với 3 điểm cùng cơn mưa bàn thắng khi giã vào lưới Chelsea 6 bàn không gỡ. Quá hủy diệt anh em ơi, thế này thì lại mơ về cú ăn 3 thôi hẹ hẹ. Sau khi tích lũy thêm 3 điểm sau chiến thắng với Chelsea thì chúng tôi chỉ vươn lên vị trí thứ 9 trên bảng xếp hạng, còn cách vị trí thứ nhất của PSG tới 7 điểm và vị trí top 3 là 4 điểm. Ôi giời, cái gì đây anh em? Câu lạc bộ mạnh nhất thế giới đây sao? Mân Đàn giành được tận 2 điểm sau 6 vòng đấu, quá đỉnh cao. Điều mà MU làm được thì chưa chắc các câu lạc bộ khác đã làm được. Giờ tôi chỉ mong gặp MU sớm để giành được 3 điểm thôi ha ha. Trận đấu tiếp theo là lượt đấu cuối cùng ở vòng bảng cúp C1. Chúng tôi gặp Sheffield ở lượt cuối với tâm thế đã đi tiếp nên tôi đã tung ra đội hình phụ để đấu với họ, điều đó giúp các trụ cột được nghỉ ngơi để chuẩn bị chinh chiến ở các trận đấu khó khăn hơn phía trước. Mặc dù dùng đội hình phụ nhưng chúng tôi vẫn nhẹ nhàng giành chiến thắng 2-0, qua đó bất bại 3 trận ở vòng bảng C1 và giành quyền vào chơi lượt trận tiếp theo. Bảng tôi còn có Real Madrid đi tiếp khi họ xếp thứ 2. Quay lại với giải đấu chính thì ông lớn tiếp theo mà chúng tôi phải đụng độ đó chính là Inter Milan, đội đang chiếm trệ ở vị trí thứ 3 trên bảng xếp hạng. Với tình hình như này thì chỉ có vào lưới nhặt bóng thôi anh em ơi. Đây là đội hình B tôi dùng để đá với Sheffield trận trước. Tuy đội hình này đá cũng ok nhưng đá với Inter chỉ có hít khói thôi nên tôi lại tung đội hình chính vào sân. Do những trận gần đây Sumo đồ giúp thể hiện rất tốt và thể hình cao lớn, vì vậy tôi đã cho khứa này ra sân ngay từ đầu. Nhìn sơ qua thì lực lượng hai bên gần như là mạnh nhất, ắt hẳn sẽ là một trận đấu đầy khó khăn và khó đoán. Mới đầu trận mà khứa Sumo đồ rốt đã tấu hài như này rồi thì làm sao mà tôi yên tâm được đây, chứ cái ghế huấn luyện này lung lay lắm rồi hu hu. Mấy phút đầu của trận đấu không giây phút nào tôi được sống trong yên ổn cả, liên tục là sức công phá của các cầu thủ Inter, hơn cả máy khâu, tí nữa bọn tôi còn bị thủng lưới sau cú sút uy lực của Marquinhos. Nhưng điều gì thuộc về mình thì vẫn sẽ thuộc về mình, đó là bàn thua. Sau những phút đầu trận khổ sợ bị đội bạn hành thì đội tôi đã không chịu được nữa để Inter xuyên thủng mảnh lưới. Trận này mà không gỡ hòa sớm chắc phải thua thêm 2-3 bàn nữa.
Ở phút thứ 39 hậu vệ đội bạn có pha xử lý lòng ngóng thì nhân cơ hội đó Gottazemi đã cướp được bóng và ghi bàn thắng gỡ hòa 1-1 cứu vãn tình thế ngàn cân treo sợi tóc. Khéo cuối trận tôi phải mời khứa hậu vệ đội bạn đi làm chầu bia nhỉ he he. Đó là những biểu hiện của sự lươn lẹo. Hai đội cứ đá giằng co nhau cho tới khi hết hiệp 1. Tới phút 57 của hiệp 2, sau pha đánh đầu ngược của Sumo Dojop, bóng tới chân vị trí Tajeme và chỉ có thể là khứa này mới cứu được tôi. Tỷ số là 2-1 cho đội anh Sian Onstar, không uổng. Công tôi tin tưởng vẫn cho khứa Tajeme đá chứ mấy trận trước hắn cưa gần gãy ghế huấn luyện viên của tôi rồi. Này đội tôi ăn phải bá hay gì mà đá hay thế nhỉ? Chuyển chọc, đút, nhầm xin lỗi anh em nhé. Ý tôi là chuyển dài chọc khe để rất mượt, chỉ là trong pha bóng này Tajemi hơi đen khi cú sút bị thủ. Môn đội bạn cản phá và chỉ mang về một quả phạt góc. Tình huống phạt góc này không có gì nguy hiểm cả, khi nhìn sơ qua lực lượng thì thể hình đội bạn rất to cao đen hôi nên việc trông chờ vào những tình huống cố định hay treo bóng là rất khó. Sau những pha lộn xộn trước khung thành đội bạn thì Sumo Dojop lao nhanh ra như một tên lửa tung cú sút sấm sét hạ đi thủ môn đội bạn nâng tỷ số lên 3-1. Game quá easy anh em ơi, gáy lên nào Kết thúc trận đấu mà không có thêm bàn thắng nào được ghi và chúng tôi đã giành chiến thắng với tỷ số 3-1 trước Inter Milan. Đây sẽ là bước nhảy vọt của đội bóng trên bảng xếp hạng, không còn nghi ngờ gì nữa đội. Bóng đang quay trở lại với cuộc đua vô địch, đầu mùa giải chỉ là lọc fan thôi anh em hiểu khung. Hiện thực như vào mặt tôi phát khi sau chiến thắng trước Inter chúng ta chỉ tăng 2 bậc từ vị trí thứ 9 lên vị trí thứ 7. Mấy khứa bên trên cũng đá ác quá. Và một điều bất lực hơn là PSG vẫn dẫn chúng tôi tới 7 điểm. Trời cứu! Trận tiếp theo chúng tôi lại gặp lại Inter Milan ở cúp FA. Lần này sẽ là sự trả thù ngọt ngào hay sẽ là chiến thắng hủy diệt của anh Sian đây? Đội hình ra sân tôi vẫn giữ nguyên như trận trước, mong rằng kết quả cũng không đổi. Sau trận chiến thắng vừa rồi trước chính Inter, chúng tôi rất tự tin và dồn đội hình lên tấn công ngay từ đầu. Chính vì sự áp lực này đội bạn liên tục đá rắn và phạm lỗi nhận ngay trước thẻ vàng từ rất sớm. Cũng vì mải mê tấn công mà tụi tôi chủ quan khâu phòng ngự, tí thì thua anh em ạ. Tấn công mãi thì phút thứ 33 của trận đấu đứng Tajemi một lần nữa ghi bàn thắng cho đội tuyển, đưa đội tuyển lên dẫn trước Inter một lần nữa. Sau những đợt tấn công như vũ bão thì phút thứ 80 đội hậu vệ đội bạn liên tục mắc những sai lầm và trực tiếp dâng bàn thắng tới mông của Sumo Dojop. Việc của khứa này chỉ là chờ bóng và sút vào thì vui mà, không vào thì thôi hẹ. Nhưng sau pha này tôi cũng cho khứa ra sân nghỉ luôn để giữ sức đá cho trận sau anh em ạ. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Tôi thấy khứa này cứ giống quả bóng vàng năm 2024 của đội tuyển Việt Nam thế nào ý. Xử lý bóng thì lòng ngóng nhưng được cái đồng đội mớm cho ăn thì nhanh lắm. Những phút cuối cùng của trận đấu không có gì bất ngờ khi đội tôi đã ghi thêm bàn nữa để ấn định chiến thắng 3-0 do Inter đã súng tinh thần rõ rệt.
Chúng tôi đã tiến thẳng vào tứ kết cúp F Anh sau chiến thắng hủy diệt Inter Milan. Và trận tới anh Sean All-Star ta sẽ phải gặp những chú gà trống Tottenham. Họ vừa mới vô địch giải nước ngọt trị 2. Nhưng tôi ra lệnh cho các học trò của mình là phải thắng Tottenham mà phải thắng hủy diệt vì tôi sẽ cho thấy Son Heung-min đã chọn sai nền văn minh. Còn ở giải đấu chính thức thì Arsenal sẽ là con mồi tiếp theo của đội tôi. Tuy Phấn Đào đang xếp ở vị trí thứ 5 trên chúng tôi 2 bậc nhưng với phong độ hiện tại thì mang cả Mân Đàn tới đây. Chúng tôi sẽ làm tất cả để giành chiến thắng, gián tiếp phá hơi nóng vào PSG. Tôi vẫn giữ nguyên đội hình trận trước để tiếp đón Arsenal vì đội hình này đang đạt phong độ rất cao. Mong là trận này mấy con báo không cưa ghế tù nữa. Mới có mấy phút đầu mà mấy ông Phấn Đào đá căng ghê, tấn công, ép sân liên tục không cho tụi mình cơ hội cướp bóng để phản công. Nhưng tấn công nhiều không ghi được bàn thì chỉ có thua thôi mấy chú Phấn Đào ơi. Phút thứ 26 từ tình huống đá phạt của Kubo và Zenit đã bật cao hơn tất cả để đánh đầu tung lưới của thủ môn Ramsey. 1-0 cho anh Sean All-Star. Thời tới cản không kịp anh em ơi. Sau đó tụi tôi đã chuyển từ phòng ngự sang tấn công với mong muốn nhân đôi cách biệt cho an toàn. Arsenal là anh nhịn các chú hơi lâu rồi đấy. Phút thứ 33 chúng tôi lại được hưởng một quả phạt góc, lại là Kubo và Zenit tạo ra bàn thắng thứ 2 cho anh Sean All-Star. Giống như bàn thắng thứ nhất thì Kubo truyền và Zenit đánh đầu. Tự nhiên có bài tủ cho các trận sau rồi anh em ơi. Những phút sau đó thì mấy anh Phấn Đào cũng ép sân lại tụi tôi để mong có bàn gỡ hòa nhưng hàng thủ trời rất chắc chắn và 2-0 là kết quả của hiệp 1. Ngay đầu hiệp 2 thì đấng cứu thế đã có bàn thắng cho riêng mình sau đường chọc khe sắc lẹm của Sumo Đồ giúp. Thế là hết cho một cuộc tình của Arsenal. Tỷ số đã là 3-0 và giờ chỉ có gọi Blue Look ra thì còn lật kèo được. Vỡ trận thật rồi các anh Phấn Đào ơi. Phút thứ 70 của trận đấu, tỷ số đã là 4-0. Một trận đấu quá hủy diệt của anh Sean All-Star. Dáng dấp của nhà vô địch đã quay trở lại. Sau đó là tình huống kẻ miếng khó chịu của mình khi thấy anh Phấn Đào thay cầu thủ thì mình cũng phải thay tí cho đồng bộ hi hi. Mình đã cho Hae của Indonesia Anh và Đoàn Văn Hậu của Việt Nam vào sân. Như vậy trên sân bây giờ có 3 cầu thủ của Đông Nam Á. Quá tự hào anh em ạ. Tôi cũng yêu cầu các cầu thủ của mình lùi về sâu để bảo toàn tỷ số và như vậy tỷ số được giữ nguyên tới cuối trận với chiến thắng 4-0 dành cho anh Sean All-Star. Đánh xong trận này 3 đời sau của Phấn Đào còn sợ hẹ hẹ. Oh my god! Wow! Sau lượt trận vừa rồi tụi tôi đã vươn lên vị trí thứ 5 với 14 điểm nhưng vẫn bị gã nhà giàu nước Pháp PSG bỏ xa tới tận 7 điểm. Đội nào làm ơn ngăn cản PSG đi chứ đợt lâu em thua tụi. Này rồi hu hu. Mân Đàn của chúng ta vẫn đang xếp top 1 nhưng mà là từ dưới lên với vỏn vẹn 2 điểm sau 8 trận. Mấy khứa MU này chắc tới sân diễn hài hay sao mà 2 điểm sau 8 trận dậy. Nhưng hai khứa hàng xóm Liver và Chelsea cũng chả khá hơn là mấy. Thế mà tôi vẫn méo hiểu sao đội tôi bị Liver cầm hòa. Trận đầu tới tụi tôi chỉ phải gặp một Luton Town yếu ớt tại vòng 2 của giải đấu mà ban đầu tôi gọi là cúp C1 nhưng khi xem xét lại thì thấy nó giống FIFA cờ nắp World Cup hơn. Mà mục tiêu ở giải này của tụi tôi cũng là vô địch. Vì chỉ phải gặp một đội bóng yếu nên tôi đã thay dàn line-up mới vào đá để cho các trụ cột nghỉ ngơi và Đoàn Văn Hậu được tôi cho ra sân đá chính ngay từ đầu. Tuy
là đội hình B nhưng chúng tôi vẫn dễ dàng giành chiến thắng 2-0 nhờ công của Vũ Lỗi và một Nư. Sau trận thì chúng tôi được ban lãnh đạo thưởng chút ngân lượng để đi nghỉ dưỡng kết thúc nửa đầu mùa giải đầy biến cố. Trước khi đi nghỉ dưỡng thì tôi cũng ngó qua thị trường chuyển nhượng tí mà chả có cầu thủ nào cần mua. Trận đấu tiếp theo ở FIFA Cup Quốc đội tôi lại gặp đội vô danh nào đó mà tôi không biết, nhưng với phong độ hiện tại của anh Sian Onstar thì hủy diệt đối thủ 3-4 bàn là chuyện bình thường. Hệ. Giờ tụi tôi đi nghỉ dưỡng đây. Hẹn anh em ở phần 3 của series nhé. Chúc anh em xem clip thật vui vẻ. Bye bye. Subscribe vào YouTube ấy, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok, nhớ subscribe.